Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Thể theo yêu cầu của nhiều bạn, hôm nay tôi sẽ bắt đầu đọc cho các bạn nghe series truyện Kiếm Đạo Độc Tôn của tác giả Kiếm Du Thái Hư. Sau đây tôi xin đi vào tập 1 với tựa đề Diệp Trần. Xin mời các bạn lắng nghe. Trong một gian phòng u ám, người thiếu niên lười biếng nằm trên giường, miệng thì thầm: không ngờ chủ nhân của thân thể này cũng tên Diệp Trần, tướng mạo có 3-4 phần giống ta, không lẽ là đặc biệt chuẩn bị cho ta. Kiếp trước, Diệp Trần là sinh viên hệ vật lý của một trường đại học danh tiếng, thông minh và có khả năng quan sát nhạy bén. Bởi vì tai nạn ngoài ý muốn trong phòng thí nghiệm, tất cả máy móc nổ tung nên linh hồn hắn mới bị đưa đến thế giới này. Nếu như là người thường đột nhiên bị chuyển đến một môi trường xa lạ, linh hồn tiếp nhập vào một thân thể xa lạ, nhất định sẽ phát điên. Nhưng Diệp Trần không có cảm giác gì, chỉ là có chút kinh ngạc mà thôi. Nghĩ đến đây, Diệp Trần hoài nghi không biết có phải mình biến thái hay không. Một chuyện lớn như vậy mà không có cảm giác gì, vậy thì còn cảm giác với cái gì nữa? Ký ức tạm thời dung hợp, Diệp Trần đã tiêu hóa hết 10 mấy năm ký ức của thân thể này. Trong ký ức, hắn là đệ tử của đại gia tộc một phương nào đó. 12 tuổi bái nhập Lưu Vân Tông, 14 tuổi chính thức trở thành đệ tử ngoại môn, coi như khổ tận cam lai. Điều duy nhất đáng lên án là 2 năm từ 12 tuổi đến 14 tuổi. Nguyên chủ nhân trừ việc tu luyện nội khí lên luyện khí cảnh tầng thứ 4 ra, những phương diện khác hầu như không có tiến bộ. Một bộ hành vân kiếm pháp cơ sở mới chỉ luyện đến chiêu thứ 3. Xem ra muốn ở lại thế giới này, việc đầu tiên là phải xóa bỏ biệt hiểu ngốc nghếch. Diệp Trần rất bất mãn với việc cố chủ nhân của thân thể này bị gọi là kẻ ngốc. Dù sao bây giờ họ cũng là một thể, một người không hề ngốc nghếch, thế nào cũng không muốn đeo theo cái tên nhục nhã đó. Hạ quyết tâm, Diệp Trần chớp mắt hồi tưởng lại những việc xảy ra trước năm 12 tuổi. Lưu Vân Tông nằm ở Thiên Phong quốc Bắc Bộ, cùng 4 môn phái khác trong nước xưng thành Nhất Cốc, Nhất Trang, Tam Tông. Trừ 5 thế lực mạnh nhất, bát đại gia tộc nắm chắc mệnh mạch võ lâm của Thiên Phong quốc, ngay cả Vương Đình cũng phải dựa vào, cố gắng không động chạm đến. Diệp Trần là người của Diệp gia, một trong bát đại gia tộc. Diệp gia phát triển từ hơn 20 năm trước, lấy lá trà và tơ lụa làm mặt hàng kinh doanh chính, tích lũy tài sản khổng lồ. Tục ngữ có câu, có nhiều tài phú mà không đủ thực lực bảo vệ thì chẳng khác gì một miếng thịt mỡ không được bố trí phòng ngự. Ai cũng muốn đến cắn một miếng. Trải qua vô vàn trắc trở và gian trá, Diệp gia gia chủ đương thời đốt rút kinh nghiệm xương máu, quyết định lợi dụng tài lực hùng hậu phát triển gia tộc thành võ lâm gia thế, sánh vai cùng các thế gia khác, cho nên mới có Diệp gia, một trong bát đại gia tộc hôm nay. Là đệ tử Diệp gia, đi đến đâu mắt cũng cao hơn đỉnh đầu, ngoài người lắp bắp còn chẳng kịp, nhưng Diệp Trần thì không nằm trong số đó. Nguyên nhân là vì thiên phú tu luyện của hắn thực sự quá kém, khiến người ta vô cùng thất vọng.
May mà phụ thân hắn là Diệp gia đương đại gia chủ. Mẫu thân hắn là trưởng lão ngoại môn của một trong ba tông Nam La Tông. Người ngoài không ai dám công khai chế giễu hay coi thường hắn. Mặc dù vậy, Diệp Trần vẫn bị bắt nạt như thường. Ký ức sâu đậm nhất là con trai lớn và con trai thứ hai của đại bá cùng con trai tam thúc thường xuyên tìm hắn gây chuyện, thậm chí tìm chỗ không có người sỉ nhục hắn. Ngay cả thị nữ Tiểu Cúc của hắn cũng bị những thị nữ khác coi thường, mỗi lần đều chạy đến tìm hắn khóc lóc kể lể oan ức. Thù này nhất định phải trả. Diệp Trần thần tình hung ác, siết chặt nắm tay. Hắn giận như vậy không phải không có đạo lý. Kiếp này hắn là hai Diệp Trần dung hợp thể, nên có ký ức tâm tình kiếp trước, cũng có ký ức tâm tình kiếp này. Nói cách khác, hai Diệp Trần đều là hắn, tuy hai là một, không hề phân biệt. Bất luận là Diệp Trần nào bị sỉ nhục đều khiến hắn nổi giận. Ra sức khống chế cảm xúc, Diệp Trần tiếp tục hồi tưởng. Đệ tử Diệp gia từ 10 tuổi bắt đầu tu luyện nội khí. Trước 12 tuổi đạt tới luyện chí cảnh tầng thứ 2 mới được Thiên Phong Quốc ngũ đại môn phái lựa chọn trở thành đệ tử ký danh. Nhưng muốn trở thành đệ tử ngoại môn, thấp nhất cũng phải đạt đến luyện khí cảnh tầng thứ 4. Có thể là vì áp lực sản sinh động lực, cũng có thể là vì không muốn làm phụ mẫu mất mặt. Diệp Trần trong vòng 2 năm tu luyện đến luyện khí cảnh tầng thứ 2, sau đó lại đạt tới luyện khí cảnh tầng thứ 4, vượt qua cửa ải khó khăn, trở thành đệ tử ngoại môn Lưu Vân Tông. Chỉ có điều, so với đệ tử Diệp gia, hắn vẫn còn kém hơn rất nhiều. Con trai lớn đại bá Diệp Phong và con trai tam thúc Diệp Minh 12 tuổi đã đạt đến luyện chí cảnh tầng thứ 4. Lợi hại nhất là con trai thứ hai của Diệp Bá Đường cùng con gái tứ thúc Diệp Huyên. Hai người 12 tuổi tiến nhập luyện khí cảnh tầng thứ 5, là những thiên tài hiếm của Diệp gia trong vòng 50 năm qua. Căn cứ vào thiên phú khác nhau, bái nhập môn phái đương nhiên cũng khác. Diệp Trần thiên phú thấp nhất, bái nhập Kiệu Phẩm Tông môn Lưu Vân Tông. Diệp Phong và Diệp Minh bái nhập Bát Phẩm Tông môn Tự Dương Tông. Diệp Đường bái thất phẩm tông môn Bắc Tuyết Sơn Trang. Người được xếp ngang hàng với hắn, Diệp Huyền, cũng bái nhập thất phẩm tông môn Phụ Thúy Cốc. Vẫn còn 1 năm nữa là Diệp gia tộc hội tổ chức 3 năm một lần, mình không thể để mất mặt được. Lăn người xuống giường, Diệp Trần tắm rửa qua loa, nhấc kiếm đi vào trong viện. Hành Vân kiếm pháo tổng cộng có 9 chiêu, 6 chiêu đầu không có tên, 3 chiêu sau phân thành tầm khích, hành vân lưu thủy giả quang động. Nhắm mắt hành vân kiếm pháp, tâm pháo đồ hỏa từ trong tim chảy xuôi xuống dưới. Tay trái Diệp Trần nghiêng nghiêng giữa cho tinh cương kiếm được thẳng. Từ chiêu thứ nhất bắt đầu tu luyện. Cước bộ không còn siêu vẹo như thường ngày. Diệp Trần bây giờ múa kiếm không có lấy một tia bế tắc, mà có cảm giác khoan khoái nhẹ nhàng như nước chảy. Sát! Một mảnh lá rụng bị chém, Diệp Trần không có bất kỳ cảm giác gì, tiếp tục vũ động. Chiêu thứ nhất, chiêu thứ hai, chiêu thứ ba, đến chiêu thứ 7. Dần dần, chiêu kiếm pháp của Diệp Trần đã thoát ly ràng buộc, không chỉ tốc độ múa kiếm cực nhanh, động tác cực nhẹ, hơn nữa còn vô câu vô trúc, tiêu diêu tự tại,
một hơi vọt tới chiêu thứ 7, tầm khích. Chốc lát, kiếm quang linh động như nước chảy, nhẹ nhàng xuyên qua những mảnh lá rụng ở những vị trí khác nhau. Thủ kiếm đứng lặng, bản thân Diệp Trần cũng có chút kinh ngạc. Phải biết đối với người mới học mà nói, cho dù là võ kỹ cơ bản nhất cũng rất khó nắm bắt. Đây không chỉ là vì thiên phú cao thấp, quan trọng hơn là năng lực thích ứng với sự vật mới. Cũng giống như học bơi, vừa mới bắt đầu còn sợ nước, học tập khó khăn vô cùng, đợi sau khi hoàn thành thích ứng là có thể làm những động tác khó, thậm chí tự nghĩ ra chiêu thức. Nói tóm lại, từ thấp đến cao không khó, khó là từ không đến có. Hít một hơi thật sâu, Diệp Trần thả lỏng tâm linh, tiêu diêu tự tại thi triển hành vân kiếm pháp. Các bạn vừa nghe xong tập 1 truyện Kiếm Đạo Độc Tôn với tựa đề Diệp Trần. Ở video tiếp theo, xin mời các bạn nghe tiếp tập 2 truyện Kiếm Đạo Độc Tôn với tựa đề Vũ Ký Cát. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi.